bài thơ Lấy chồng thời chiến, thơ Đức Ngô, diễn ngâm Mạnh Hùng. Ngày anh đón em về xóm nhỏ, mái tranh nghèo vò võ bao xuân. Chiến tranh gian khổ muôn phần, để em đơn lạnh tâm thân mỏi mòn. Sáng đến tối lo tròn công việc, chỉ đêm về ra giết nhớ anh. Hiểm nguy gian khổ quanh mình, đời trai cứu nước tuổi xanh xa gì. Em nhớ lắm những khi đông lạnh, bên bếp hồng cô quạnh một mình. Mong sao trời rạng bình minh, ước gì em thấy bóng hình của mong đất nước yên lành hạnh phúc, đón anh về giữa lúc xuân sang. Ngàn hoa nở dưới nắng vàng, duyên lòng đôi lứa muộn màng vẫn